Năm đó, bố mang về một bánh trà, là loại trà phổ nhĩ rất đắt, vị rất thơm. Khi nhìn thấy vẻ ngoài xấu xí đó, tôi đã từ chối thử nó. Nhưng bố là một người yêu trà, chê trà của bố khác gì đang xúc phạm bố đâu. Bố nhìn tôi cực kỳ phấn khích, nếu không phải vì nắm đấm to của bố, làm sao tôi có thể uống cái thứ xấu xí này được. Có lẽ là do ảnh hưởng từ bố. Tôi nếm thử loại trà này và cảm nhận được một chút vị ngọt, và nó rất thơm. Tôi háo hức bảo bố, cho con thêm một ngụm nữa. Nhưng bố bảo, trà ngon thế này, không nên uống nhiều, chỉ uống một chút thôi. Điều này đã khơi gợi sự tò mò của tôi. Khi bố vắng nhà, tôi lặng lẽ pha uống. Không chỉ thưởng thức một mình, tôi còn chia sẻ cho bạn bè trong làng uống thử. Tôi vừa ngồi nhâm nhi trà, vừa bốc phét về trà đạo như ông cụ, khiến bọn bạn tấm tắc khen ngợi. Nhờ vậy mà địa vị gia cát vương của tôi cũng được củng cố. Chỉ trong vài ngày, từ một bánh trà to bằng cái đĩa, tôi đã lấy pha uống hết sạch. Tôi bắt đầu lo lắng, bố còn không dám uống. Nếu như biết tôi đã uống hết nó, chắc chắn là tiêu đời rồi. Những cành liễu sau nhà sẽ gặp xui xẻo. Mới mọc ra được mấy cành, lại bị bố bẻ hết. Tôi quyết định đi lên núi và tìm trà, vì bố bảo trà này chỉ mọc trên núi, hy vọng sẽ tìm thấy. Trời đã không tuyệt đường sống, tôi đã tìm thấy nó, một khối to tròn, đang mọc trên cỏ. Tôi nhìn kỹ hơn, bánh trà này có khi còn to hơn bánh trà của bố, màu sắc hơi khác một chút. Có lẽ là do bị ánh mặt trời chiếu nhiều quá, thỉnh thoảng có vài con ruồi bay tới bay lui, chắc chắn là hương vị rất thơm. Tôi phấn khích vô cùng, mang nó về nhà. Tối hôm đó là Tết Trung Thu, bác Hai và chú Năm qua nhà chơi. Bố vui quá, bảo tôi vào nhà lấy bánh trà phổ nhĩ, rồi pha cho mọi người thưởng thức. Tôi không còn cách nào khác, đành vào nhà dùng thử miếng trà trên núi, bẻ một miếng nhỏ, pha một ấm trà, rót ra 3 chén cho mọi người. Màu trà này hơi tối, khác với trà của bố. Chú Năm nếm thử và bắt đầu cảm nhận. Trà này mới đầu sẽ có vị đắng nhẹ, về sau thì ngọt và có mùi cỏ thoang thoảng. Trà ngon thật. Bố tôi khi nghe thấy vậy thì cười lên thỏa mãn, cầm chén lên nhấp một ngụm, khuôn mặt trở nên kỳ lạ. Nhưng khi nhìn cái cách mà bác Hai và chú Năm thưởng thức, không dám nói gì. Sau đó, cả hai người đều khen trà rất ngon. Muốn nhìn thấy tận mắt, bố bảo tôi lấy trà ra. Tôi hơi hoang mang một chút, ai biết đó có phải trà phổ nhĩ không? Chỉ là trông giống nhau, nhưng tôi không còn lựa chọn nào khác, đành vào lấy nó cho mọi người xem. 3 người lập tức đứng hình khi nhìn thấy nó, khuôn mặt dần trở nên vô cùng nhăn nhó. Sau đó cả 3 người họ điên cuồng móc họng. Tôi ngay lập tức thấy bối rối. Đây là trà xịn của cậu đó hả? Sao hai người còn khen ngon? 3 người cãi nhau một lúc, bác Hai và chú Năm tức giận bỏ về. Bố tháo thắt lưng ra, hỏi tôi có chuyện gì. 3 cành liễu bị bố dùng hết, mãi sau tôi mới biết đó là gì. May mắn thay, tôi đã không uống một ngụm nào.